Để hiểu vì sao tờ giấy bạc màu xanh có in hình các tổng thống Mỹ lại có quyền lực tối thượng đến mức chi phối từng giọt dầu trên trái đất, chúng ta phải quay ngược bánh xe lịch sử vào một đêm mùa hè rúng động năm 1971. Bạn cứ tưởng tượng, trước năm 1971, hệ thống tài chính thế giới vận hành theo một luật chơi rất sòng phẳng mang tên là Bretton Woods. Theo đó, đồng đô la Mỹ được bảo chứng bằng vàng. Bất kỳ quốc gia nào nắm giữ đô la Mỹ đều có thể gõ cửa kho vàng của nước Mỹ và yêu cầu đổi lấy vàng thật với tỷ lệ cố định là 35 đô la Mỹ cho một ounce vàng. Nhờ lời hứa đô la tốt như vàng này, cả thế giới vui vẻ sử dụng đô la Mỹ làm đồng tiền chung trong giao thương. Thế nhưng vào thập niên 60 và 70, nước Mỹ sa lầy vào chiến tranh và chi tiêu công quá đà. Họ in tiền vô tội vạ, in nhiều hơn số vàng họ có trong kho. Các nước dẫn đầu châu Âu, đặc biệt là Pháp, bắt đầu nghi ngờ và ồ ạt mang đô la Mỹ đến để đòi nước Mỹ đổi lấy vàng. Nước Mỹ đứng trước nguy cơ cạn kiệt dự trữ vàng quốc gia. Và thế là ngày 15 tháng 8 năm 1971, Tổng thống Richard Nixon lên sóng truyền hình quốc gia, đơn phương tuyên bố một quyết định gây sốc. Nước Mỹ chính thức đóng cửa sổ vàng. Đô la Mỹ không còn được đổi ra vàng nữa. Kể từ khoảnh khắc đó, tờ đô la Mỹ chỉ là một tờ giấy trơn, giá trị của nó chỉ dựa trên niềm tin vào chính phủ Mỹ. Quyết định này đã đẩy hệ thống tài chính toàn cầu vào hỗn loạn. Đồng đô la Mỹ đã mất giá thảm hại. Giới tinh hoa ở Mỹ đứng ngồi không yên. Họ hiểu rằng nếu không tìm một thứ gì đó có giá trị thực tế, thiết yếu và toàn cầu để neo đồng đô la Mỹ vào, thì bá quyền của nước Mỹ đã sụp đổ. Năm 1973, một cuộc chiến tranh nổ ra ở Trung Đông. Để trả đũa việc Mỹ ủng hộ Israel, các nước xuất khẩu dầu mỏ, gọi tắt là OPEC, đã áp đặt lệnh cấm vận dầu mỏ. Giá dầu tăng vọt gấp 4 lần chỉ trong vài tháng. Những dòng xe xếp hàng dài dằng dặc chờ đổ xăng ở Mỹ đã trở thành một nỗi ám ảnh. Nhưng trong chính cuộc khủng hoảng tồi tệ đó, các chiến lược gia vĩ đại của Mỹ nhìn thấy một cơ hội ngàn năm có một. Họ nhận ra rằng vàng chỉ nằm im trong kho, nhưng dầu mỏ là máu của nền kinh tế toàn cầu. Bất kỳ quốc gia nào muốn công nghiệp hóa, muốn xe chạy, muốn máy bay, muốn nhà máy hoạt động thì đều phải cần dầu. Nếu Mỹ có thể buộc cả thế giới mua dầu bằng đồng đô la Mỹ thì cả thế giới sẽ tự động phải khát khao tờ giấy bạc của nước Mỹ. Và thế là tháng 7 năm 1974, Bộ trưởng Tài chính Mỹ lúc bấy giờ, đó là William Simon, quyết định thực hiện một chuyến bay bí mật đến Jeddah, Ả Rập Xê Út. Chuyến đi này mang theo một bản hợp đồng định hình lại cấu trúc quyền lực thế giới suốt cả thế kỷ tiếp theo. Nước Mỹ đưa ra một lời đề nghị mà Hoàng gia Ả Rập Xê Út không thể chối từ. Mỹ cam kết sẽ cung cấp vũ khí tối tân nhất, lá chắn quân sự vững chắc nhất và đảm bảo sự sinh tồn của Hoàng gia Ả Rập Xê Út trước mọi kẻ thù ở khu vực Trung Đông đầy bất ổn. Đổi lại, Mỹ chỉ cần Ả Rập Xê Út gật đầu đồng ý hai điều kiện. Thứ nhất, từ nay về sau, Ả Rập Xê Út sẽ chỉ bán dầu bằng đồng đô la Mỹ, không nhận bất kỳ đồng tiền nào khác. Thứ hai, toàn bộ số tiền đô la Mỹ khổng lồ mà họ thu được từ việc bán dầu phải dùng để mua trái phiếu chính phủ Mỹ hoặc đầu tư vào thị trường tài chính phố Wall. Là quốc gia đầu tàu của OPEC, cái gật đầu của Ả Rập Xê Út đã kéo theo toàn bộ các nước xuất khẩu dầu mỏ khác làm theo. Hệ thống petrodollar, còn gọi là đô la dầu mỏ, đã chính thức ra đời. Đây thực sự là một vòng lặp ma thuật vĩ đại nhất trong lịch sử kinh tế. Bạn hãy xem vòng lặp này vận hành trơn tru và tàn nhẫn đến mức nào. Hãy lấy Nhật Bản và Đức làm ví dụ. Họ là những cường quốc công nghiệp xuất khẩu ô tô, máy móc hàng đầu thế giới nhưng lại cạn kiệt tài nguyên dầu mỏ. Để các nhà máy của Toyota hay là Volkswagen hoạt động, họ phải mua dầu từ Trung Đông. Nhưng Ả Rập Xê Út chỉ nhận đồng đô la Mỹ. Vậy Nhật và Đức phải làm gì? Họ bắt buộc phải sản xuất hàng hóa đem bán cho nước Mỹ để thu về những tờ đô la. Khi có đô la rồi họ mới đem số tiền đó đến Trung Đông để mua dầu. Ả Rập Xê Út bán dầu xong ôm một núi đô la. Họ không thể tiêu hết số tiền đó trong nước. Thế là họ lại đem số đô la đó sang Mỹ để mua trái phiếu chính phủ, tức là cho nước Mỹ vay lại tiền. Kết quả của vòng tuần hoàn này là gì? Nước Mỹ có thể thoải mái in những tờ giấy màu xanh để mua hàng hóa giá rẻ từ khắp nơi trên thế giới. Nước Mỹ có dầu để dùng và tuyệt vời hơn cả, chính số tiền họ vừa in ra ấy lại quay trở về kho bạc của họ thông qua con đường đầu tư từ các nước bán dầu. Nhờ dòng vốn khổng lồ và ổn định này, chính phủ Mỹ có thể vay với lãi suất cực kỳ thấp để tài trợ cho các cuộc chiến tranh, trả lương cho quân đội, xây dựng cơ sở hạ tầng và bù đắp thâm hụt ngân sách mà không sợ lạm phát phi mã. Cựu Bộ trưởng Tài chính Pháp, ở đó là ông Valéry Giscard d'Estaing, đã phải ngậm ngùi gọi đây là đặc quyền vô lý của nước Mỹ. Cả thế giới lao động cật lực đào tài nguyên lên bán, chỉ đổi lấy những tờ giấy do Mỹ in ra và rồi lại ngoan ngoãn gửi những tờ giấy đó lại cho chính phủ nước Mỹ giữ hộ. Và nếu bạn thắc mắc tại sao ngày đó thế giới không chọn đồng bảng Anh hay Yên Nhật để thanh toán dầu, thì câu trả lời nằm ở sự vô đối của hạ tầng tài chính Mỹ.
Khi bạn bán dầu và thu về hàng tỷ đô la Mỹ mỗi ngày, bạn không thể nhét tiền dưới gầm giường. Bạn cần một nơi an toàn, minh bạch, có tính thanh khoản cực cao để cất giữ và sinh lời. Thị trường tài chính Mỹ giống như một đại dương sâu thẳm. Bạn có thể ném vào đó hàng trăm tỷ đô la Mỹ hay rút ra chừng đó tiền trong nháy mắt mà không làm thị trường sụp đổ. Không một quốc gia nào khác vào thập niên 70 hay thậm chí là tận sau này có đủ khả năng hấp thụ một lượng vốn khổng lồ đến vậy ngoại trừ nước Mỹ. Vậy nếu dầu mỏ không thanh toán bằng đô la Mỹ thì sao? Sự thống trị của petrodollar đã kéo dài suốt nửa thế kỷ, tạo ra một trật tự thế giới đơn cực nơi người Mỹ làm luật, nhưng không có bữa tiệc nào kéo dài mãi mãi. Tháng 6 năm 2024, thỏa thuận an ninh và tài chính 50 năm giữa Mỹ và Ả Rập Xê Út đã chính thức hết hạn. Và lần này, Riyadh đã quyết định không gia hạn, một quyết định lặng lẽ nhưng tạo ra cơn chấn động ngầm lớn nhất đối với nền tài chính toàn cầu. Vậy nếu dầu mỏ không còn bắt buộc phải mua bằng đồng đô la Mỹ nữa, điều khủng khiếp gì sẽ xảy ra? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta cần hiểu tại sao phần còn lại của thế giới lại muốn thoát khỏi vòng tay của đồng đô la Mỹ. Nguyên nhân sâu xa đến từ chính cách nước Mỹ sử dụng đồng tiền của mình. Trong nhiều thập kỷ, Mỹ không chỉ dùng đồng đô la Mỹ như một công cụ giao thương mà họ đã biến nó thành một loại vũ khí hủy diệt hàng loạt trên mặt trận kinh tế. Bất kỳ quốc gia nào làm phật lòng nước Mỹ đều có nguy cơ bị trừng phạt. Bằng cách kiểm soát hệ thống thanh toán quốc tế, Mỹ có thể phong tỏa tài sản, cấm vận giao dịch, đóng băng dự trữ ngoại hối của bất kỳ ai. Đỉnh điểm của sự lo lắng này bùng nổ vào năm 2022 khi xung đột Nga-Ukraine diễn ra. Mỹ và phương Tây đã không ngần ngại đóng băng gần 300 tỷ đô la Mỹ dự trữ ngoại hối của Ngân hàng Trung ương Nga và đá những ngân hàng Nga khỏi hệ thống thanh toán quốc tế SWIFT. Hành động này giống như một tiếng chuông cảnh tỉnh đinh tai nhức óc đối với toàn bộ các quốc gia trên thế giới. Các nhà lãnh đạo từ Bắc Kinh, New Delhi cho đến Riyadh đều lạnh sống lưng nhận ra một sự thật cay đắng. Nếu Mỹ có thể làm điều đó với Nga, một siêu cường hạt nhân, thì chẳng có ngoại lệ nào cả. Sự sợ hãi đó đã châm ngòi cho một phong trào mang tên phi đô la hóa. Các quốc gia bắt đầu tìm cách đa dạng hóa rổ tiền tệ của mình để tự bảo vệ. Nếu kịch bản dầu mỏ được thanh toán bằng các loại tiền khác trở nên phổ biến, hậu quả đầu tiên và nặng nề nhất sẽ trút thẳng xuống nền kinh tế Mỹ. Hãy nhớ vòng lặp ma thuật mà chúng ta đã nói ở trên. Khi các quốc gia không còn phải tích trữ hàng núi đô la Mỹ để mua dầu nữa, lực cầu giả tạo đối với đồng đô la Mỹ sẽ bốc hơi. Các nước sẽ bắt đầu bán tháo dự trữ đô la Mỹ của họ. Hàng nghìn tỷ đô la Mỹ đang trôi nổi trên khắp thế giới sẽ ồ ạt chảy ngược về nước Mỹ. Một quy luật kinh tế cơ bản, khi tiền quá nhiều mà hàng hóa không đổi, lạm phát sẽ bùng nổ. Nước Mỹ sẽ phải đối mặt với một cơn bão giá cả tồi tệ hơn bất kỳ thứ gì họ từng chứng kiến. Cùng với đó, nguồn vốn giá rẻ từ nước ngoài chảy vào vòng trái phiếu kho bạc Mỹ sẽ khô cạn. Để vay được tiền chi trả cho toàn bộ bộ máy khổng lồ, duy trì hệ thống phúc lợi xã hội và nuôi dưỡng hơn 800 căn cứ quân sự trên toàn cầu, Mỹ sẽ buộc phải tăng lãi suất lên mức cao ngất ngưởng. Lãi suất cao sẽ bóp nghẹt các doanh nghiệp, đánh sập thị trường bất động sản, làm bốc hơi tài sản trên thị trường chứng khoán phố Wall và đẩy nền kinh tế thế giới vào suy thoái sâu và dài hạn. Đặc quyền in tiền để mua sự thịnh vượng của nước Mỹ sẽ chấm dứt, kéo theo sự suy giảm nghiêm trọng về quyền lực chính trị của họ trên trường quốc tế. Tuy nhiên, đối với phần còn lại của thế giới, việc dứt tình với đồng đô la Mỹ cũng không phải là con đường trải đầy hoa hồng, mà giống như một cuộc phiêu lưu đầy rủi ro và hỗn loạn. Khi hệ thống petrodollar rạn nứt, thế giới sẽ rơi vào tình trạng phân mảnh tiền tệ. Chúng ta đã thấy điều này manh nha xuất hiện khi Nga bán dầu cho Ấn Độ và nhận về đồng rupee. Một chuyện tưởng chừng rất suôn sẻ, một đòn giáng mạnh vào sự kiêu ngạo của đồng đô la Mỹ. Nhưng thực tế phũ phàng nhanh chóng ập đến. Nga ôm một đống rupee khổng lồ nhưng không biết tiêu vào việc gì, bởi vì Ấn Độ không có nhiều hàng hóa công nghệ cao hay máy móc mà Nga cần để mua lại. Số rupee đó mắc kẹt trong các ngân hàng Ấn Độ, mất giá dần và cuối cùng hai bên lại phải loay hoay tìm cách thanh toán bằng các đồng tiền khác như là dirham của UAE hay là nhân dân tệ của Trung Quốc. Điều này cho thấy sự bất tiện khủng khiếp của việc giao dịch mà không có một đồng tiền chung chuẩn mực. Doanh nghiệp trên toàn thế giới sẽ phải đối mặt với chi phí chuyển đổi ngoại tệ cao hơn, rủi ro tỷ giá biến động khó lường từng ngày và các hợp đồng thương mại quốc tế sẽ trở nên phức tạp hơn gấp bội. Trong bối cảnh nhiễu nhương này, những người thách thức ngôi vương bắt đầu lộ diện, nổi bật nhất là Trung Quốc với tham vọng xây dựng nhân dân tệ dầu mỏ. Lợi thế của Trung Quốc, họ là công xưởng của thế giới và cũng là quốc gia nhập khẩu rất nhiều dầu mỏ trên hành tinh. Họ có đủ sức mạnh để nói với các nước xuất khẩu rằng chúng tôi mua dầu của các bạn bằng nhân dân tệ và các bạn có thể dùng chính số nhân dân tệ đó để mua mọi thứ từ hạ tầng, máy móc, ô tô điện cho đến công nghệ viễn thông từ chúng tôi. Cùng với việc ra mắt đồng nhân dân tệ kỹ thuật số, Trung Quốc đang tạo ra một hệ thống thanh toán khép kín, nhanh chóng, rẻ và nằm ngoài tầm radar kiểm soát của nước Mỹ. Đó là khối BRICS, khối gồm những thành viên chủ chốt như là Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc, Nam Phi và ngày nay đã kết nạp thêm nhiều thành viên mới ở Trung Đông, cũng đang ráo riết nghiên cứu một đồng tiền chung
hoặc một hệ thống thanh toán dựa trên rổ tiền tệ và vàng để hoàn toàn độc lập với phương Tây. Dù vậy, chúng ta cũng phải nhìn nhận một vấn đề cũng rất thực tế. Việc petrodô la suy yếu là một quá trình đang diễn ra, nhưng việc đồng đô la Mỹ bị phế truất hoàn toàn khỏi ngai vàng trong một sớm một chiều là điều gần như không thể. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.